Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con Acer Aspire V5 431 nha các bạn. Hiện trạng của con này là mình không kích nguồn được. Mã men của nó này nha các bạn. Beta UMB UMAMB 11324-1. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái hiện tượng của nó nha các bạn. Rồi. Rồi tiến hành mình cắm nguồn, các bạn quan sát đồng hồ dòng của mình nha. Rồi máy ăn dòng nha các bạn. Máy ăn dòng. Có nguồn 19 nha các bạn. Chưa có 3V 5V. Không có nguồn kích. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo men ra ngoài nha các bạn, kiểm tra sửa chữa.
mình vệ sinh cái men nha các bạn. Mình vệ sinh cái men cho sạch sẽ. Rồi sau khi mình vệ sinh và mình tháo cái men ra ngoài nha các bạn, tiến hành mình sẽ đo để mình kiểm tra. Cắm nguồn nha các bạn, tiến hành mình cắm nguồn mình đo. Trước tiên mình sẽ đo ngay chỗ jack kích nha các bạn. Cái dòng này hồi nãy mình có kiểm tra sơ thì 3V này là nguồn có sao nha các bạn. Mình khả năng mình kích mới có. Tiến hành mình sẽ kiểm tra 3V kích xem có hay không nha các bạn. Chân số 3 của cái jack CN1 này. Rồi các bạn thấy là cái chân số 3 này đang có vấn đề nha các bạn. Chân kích nguồn nè, power button này nha các bạn. Nó có 0.8 nè. Tôi hiểu nó cũng phải 3V mới ok nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra, mình sẽ dò ngược cái chân này về con IO nha các bạn, xem nó đã vào chân số mấy của IO đây. Mình sẽ tiến hành dòm xi mai nha các bạn. Chân 93 nha các bạn. Chân 93 của cái con Novo Tông này các bạn, 885 này. Tiến hành mình sẽ đo vào chân số 3. 93 trên lộn. Đây. Đó các bạn thấy nè, số von đó nè nha các bạn. Rồi. Bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành mình kiểm tra xem có cái nguồn nuôi cho con IO này chưa nha các bạn. Nguồn nuôi thì nó sẽ ở cái chân là, để coi chân số 4 nó có là bao nhiêu đây. Số 4 có rồi. Chân số 19 nha các bạn, 19. Rồi, có 3V nha các bạn, 19 có 3V. Ok. Có nguồn nuôi nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ thay thử IO này nha các bạn, cho nó lẹ. Mình thay thử một con IO khác xem cái tình hình nó như thế nào.
Bây giờ tiến hành mình sẽ cắm nguồn nha các bạn, xem như thế nào. Rồi, sau khi mình thay thế xong I/O nha các bạn, bây giờ tiến hành mình sẽ cắm nguồn, xem chân kích nó có nguồn không nha các bạn. Rồi bây giờ tiến hành mình sẽ cắm nguồn cho các bạn xem dòng. Rồi các bạn quan sát đồng hồ, tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đo xem có bao phân kích chưa nha các bạn. Đây, vị trí chân số 3 của jack kích nha các bạn. Rồi Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình luôn. Đây mình sẽ tiến hành đo chân số 3 nha các bạn. Đó, các bạn thấy là đã có 3V nha các bạn. Ok các bạn, đây 1, 2, 3. Rồi tiến hành mình sẽ kích nguồn xem cái men có hoạt động không nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Rồi máy có dòng chạy nha các bạn. Ok rồi, quạt quay. Rồi tiến hành mình sẽ gắn vào màn hình, gắn RAM, xem máy có xuất hình không nha các bạn. Coi như là mình kết thúc cái ban của con Acer Aspire V5 431 nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ gắn vào màn hình, gắn RAM. Rồi mình gắn vào màn hình nha các bạn. Đây là cái dây sạc. Rồi tiến hành mình cắm nguồn nha các bạn. Rồi kết nguồn. Rồi máy lên hình nha các bạn. Ok các bạn, như vậy video chia sẻ về cái ban không kích nguồn của con Acer V5 431 của mình đến đây là kết thúc nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.